Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 39, sau khi bị con hỏa mãng khổng lồ kia nuốt vào trong miệng, Tiêu Viêm đã liền bị nó đưa xuống dòng dung nham nóng chảy. Lúc này đây, anh ấy đã ngất lịm, thân thể được bao phủ bởi một lớp sương mù màu trắng và cứ thế rơi dần xuống phía dưới. Cuối cùng, sau một đoạn thời gian dài, Tiêu Viêm rốt cuộc cũng tỉnh táo lại. Ngay khi thấy mình ở một nơi xa lạ, Tiêu Viêm vô cùng hoảng hốt. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc Tiêu Viêm ngơ ngác, thanh âm Dược lão đã liền vang lên nói: "Tiểu tử, đây chính là nơi Vẫn Lạc Tân Viêm sinh ra. Người bị dị hỏa đưa tới nơi này đã gần nửa tháng. Trong thời gian đó, dị hỏa luôn muốn luyện hóa ngươi. Mặc dù ta đã dùng cốt linh lãnh hỏa giúp ngươi chống đỡ, thế nhưng lực lượng của ta đã tiêu hao đã quá nhiều, có lẽ sẽ không kiên trì được lâu nữa." Nghe vậy, Tiêu Viêm vô cùng cảm động. Ngay lập tức, anh ấy cũng liền nói lời cảm ơn tới lão sư của mình. Sau đó, nhìn Dược lão, Tiêu Viêm liền hỏi ông làm cách nào để có thể thoát ra khỏi nơi này. Thế nhưng đáp lại, Dược lão cũng chỉ biết lắc đầu mà thôi. Thấy lão sư như vậy, sắc mặt Tiêu Viêm đột nhiên trùng xuống. Tuy vậy, sau một hồi suy nghĩ, bàn tay Tiêu Viêm chợt nắm lại. Sau đó, anh ấy thầm tự nhủ, phía trước còn rất nhiều thứ cần làm, bởi vậy anh ấy không cho phép mình gục ngã tại nơi này. Nương theo dòng suy nghĩ đó, rất nhanh lấy ra liên thai, Tiêu Viêm đang ngay lập tức ngồi lên đó và tiến nhập trạng thái tu luyện. Thấy học trò như vậy, Dược lão rất vui mừng. Ở bên trong thức hải, nhìn học trò, ông cũng liền nói: "Tiểu tử, cốt linh lãnh hỏa của ta chỉ có thể trụ được 3 ngày nữa, sau đó ta sẽ rơi vào hôn mê. Hy vọng khi ta thức tỉnh sẽ vẫn có thể nhìn thấy ngươi còn sống." Nghe vậy, Tiêu Viêm mỉm cười đáp: "Lão sư, người yên tâm, đệ tử đã hứa sẽ luyện chế thân thể cho người, làm sao có thể bỏ mạng tại đây được." Nói dứt lời, nhắm chặt hai mắt, Tiêu Viêm cũng liền hấp thu năng lượng nóng cháy của dị hỏa và bắt đầu hồi phục. Ở bên cạnh, thấy học trò như vậy, Dược lão vô cùng hài lòng. Sau đó nhìn Tiêu Viêm tiến nhập trạng thái tu luyện, ông cũng thở dài nói: "Tiểu tử, có lẽ đây là kiếp nạn của ngươi. Ta có dự cảm nếu ngươi thuận lợi thoát ra, đến lúc đó ngươi sẽ trở thành cường giả chân chính." Cũng trong lúc đó, tại một căn phòng kín, lúc này đây, nhìn Tô Thiên, một vị đột nhiên cất lời nói: "Đại trưởng lão, làm theo phân phó của ngài, ta đã phong bế đường vào đại môn, không cho ai đi vào. Lai lịch của đám cường giả Hắc Sắc vực cũng điều tra xong." Nghe vậy, Tô Thiên cũng liền gật đầu, sau đó liền đáp: "Tốt lắm, 1 tháng sau, tập hợp nhân thủ, chúng ta sẽ tới đòi lại món nợ với đám người Hắc Sắc vực." Nói xong, ông liền thở dài, sau đó hướng về phía vị trưởng lão bên cạnh nói: "Tên tiểu tử kia, các người nói xem liệu hắn ta còn sống không?" Và đáp lại câu hỏi ấy, mọi người cũng chỉ biết lắc đầu mà thôi. Hiểu ý của họ, Tô Thiên trưởng lão liền cất lời nói: "Theo ta được biết, nhị ca của Tiêu Viêm đang ở Hắc Sắc vực, phái người âm thầm bảo hộ, chuyện này coi như trả một phần nhỏ nhân tình cho tiểu gia hỏa kia." Và cũng trong lúc đó, ở sâu dưới tầng dung nham nóng chảy, hình ảnh Tiêu Viêm đang ngồi trên chiếc liên thai rất nhanh đã hiện ra. Lúc này đây, một cảm giác nóng bỏng không ngừng thiêu đốt làm Tiêu Viêm vô cùng khó chịu. Sâu trong đại não, thanh âm Dược lão đã liền vang lên nói: "Tiểu tử, ta đã tới cực hạn, thời gian tiếp theo ngươi phải tự mình chống đỡ rồi, hy vọng ngươi có thể cố gắng vượt qua." Nói xong, hư ảnh Dược lão cũng liền biến mất. Lúc này đây, nhìn về hư không, Tiêu Viêm khẽ thở dài sau đó nói: "Lão sư, đệ tử nhất định sẽ không làm người thất vọng." Tuy vậy, ở bên ngoài, nương theo sự chống đỡ của cốt linh lãnh hỏa dần suy yếu, rất nhanh ở bên ngoài, hư ảnh con mãng xà đỏ rực kia đã liền phun ra những luồng năng lượng nóng cháy và thiêu đốt Tiêu Viêm càng lúc càng mãnh liệt. Cũng bởi vậy, rất nhanh, Tiêu Viêm đã không thể chịu nổi nữa, lấy ra một viên đan dược và ăn vào. Sau đó, Tiêu Viêm lại tiếp tục cố gắng chịu đựng. Tuy vậy, ở bên ngoài, sau khi cốt linh lãnh hỏa biến mất, không còn hỏa diễm bảo vệ, bởi vậy, quần áo bên ngoài của Tiêu Viêm cũng liền bị thiêu rụi. Sau đó, trải qua một đoạn thời gian, Tiêu Viêm đột nhiên phát hiện khả năng khống chế dị hỏa của mình đã ngày càng thuần thục hơn, điều này làm anh ấy có chút phấn khích. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc đó, từ bên trong nạp giới, một con tiểu mãng lại đột nhiên xuất hiện, sau đó bay qua lại trước mặt Tiêu Viêm. Khẽ mỉm cười, Tiêu Viêm cũng liền cùng với nó trêu đùa một chút. Thế nhưng, trong lúc hai người nô đùa, hai mắt của Thôn Thiên Mãng đột nhiên đỏ rực. Sau đó, nó liền phóng về phía trước, nhưng theo đó, một luồng quang mang đầy sắc màu chợt lóe lên, thân ảnh Mỹ Đô Toa cũng liền xuất hiện. Thế nhưng, ngay khi nàng đi xa, sức nóng tới từ dòng dung nham kia đã ngay lập tức thiêu rụi quần áo bên ngoài, để lộ ra thân hình cực kỳ nóng bỏng. Ở trên liên thai, chứng kiến quần áo trên người Mỹ Đô Toa đang bị thiêu rụi, Tiêu Viêm cũng á khẩu, anh ấy chỉ biết trơ mắt ra nhìn mà thôi. Thấy vậy, Mỹ Đô Toa đã liền lườm Tiêu Viêm một cái, sau đó gần giọng đầy mị hoặc nói: "Mắt, ngươi không cần nữa sao?" Tuy nhiên ở bên ngoài, sau khi Mỹ Đô Toa hiện thân, Vẫn Lạc Tân Viêm đã liền phát hiện ra sự xuất hiện của nàng, bởi vậy nó cũng liền phát động công kích vô cùng mạnh mẽ về phía của nàng. Nên theo đó, những quả cầu nóng cháy đang ngay lập tức lao về phía trước. Chứng kiến dị hỏa tấn công, Mỹ Đô Toa cũng phải giật mình, tuy nhiên rất nhanh nàng cũng liền xuất thủ đón đỡ.
Thế nhưng, nơi đây là địa phương của Di Hỏa sinh sống. Bởi vậy, sau một hồi chống đỡ, Mỹ Đỗ Toa cũng không thể nào chiến thắng được nó. Thân hình nàng sau đó liền trọng thương và rơi xuống dưới lảo đảo bước về phía Tiêu Viêm. Nhìn Mỹ Đỗ Toa như vậy, Tiêu Viêm cũng đứng hình. Còn Mỹ Đỗ Toa lảo đảo bước về phía Tiêu Viêm, nàng cũng liền nhìn nam nhân kia quát. Nhìn cái gì? Đây là nơi nào? Ta thật hối hận lúc đầu không trực tiếp lấy mạng ngươi. Đáp lại, Tiêu Viêm vẻ mặt ăn năn nói. Nữ vương điện hạ, ngài xem, giờ này nói gì cũng vô dụng, không bằng liên thủ đột phá Vẫn Lạc Tâm Viêm, sau đó chạy trốn. Nghe vậy, Mỹ Đỗ Toa lườm một cái. Khi nãy cùng Di Hỏa giao thủ, nàng tự hiểu chuyện này khó đến nhường nào. Nhìn Tiêu Viêm, nàng liền gắt lên. Lão gia hỏa trong người ngươi đâu? Bảo hắn ra đi, bằng thực lực của ngươi, cho dù chúng ta liên thủ cũng không đột phá được Di Hỏa này. Nghe vậy, Tiêu Viêm cũng liền nói cho nàng biết lão sư đã ngủ say. Bởi thế nghe xong, Mỹ Đỗ Toa cũng rất tức giận. Cầm trường kiếm, nàng liền chỉ về phía trước định lấy mạng Tiêu Viêm. Thế nhưng đáp lại, Tiêu Viêm cũng không tránh né. Nhìn Mỹ Đỗ Toa, Tiêu Viêm thở dài nói. Cứ lấy mạng ta đi, lấy mạng ta, người cũng không thoát được. Nghe vậy, Mỹ Đỗ Toa cũng liền gằn giọng. Hiểm cảnh gì mà bổn vương chưa gặp qua, Di Hỏa này muốn lưu lại ta cũng không phải là dễ dàng. Nói xong, nàng cũng ngay lập tức phát động tấn công về phía Vẫn Lạc Tâm Viêm một lần nữa. Thế nhưng cũng vì vậy, Di Hỏa lúc này đã trở nên cuồng bạo hơn. Nương theo đó, Di Hỏa mạnh mẽ cũng không ngừng ăn mòn linh hồn Mỹ Đỗ Toa, khiến nàng rơi vào trạng thái vô cùng yếu ớt, thân thể cứ thế run rẩy rồi ngã xuống. Còn Tiêu Viêm, ở trong cơ thể anh ấy, tâm hỏa ngày càng trở nên mạnh mẽ. Bởi vậy, sau khi Mỹ Đỗ Toa ngã xuống, anh ấy cũng liền ngất đi và nằm bất động. Ở bên ngoài, Di Hỏa chứng kiến hai người nằm đi bất động, cái đầu của nó cũng liên tục thò ra thụt vào, nguồn năng lượng nóng cháy cũng không ngừng gia tăng. Cũng vì vậy, dưới sức nóng của Di Hỏa, nạp giới trên tay Tiêu Viêm liền vỡ nát, toàn bộ dược liệu bên trong liền rơi ra ngoài. Ngay lập tức, dưới sự thiêu đốt, nó liền hòa tan lẫn lộn vào nhau và bao phủ lấy cơ thể Tiêu Viêm. Ngay sau đó, nó liền bị cơ thể anh ấy hấp thu hết. Và trong số dược liệu này lại có thêm 1 viên địa linh đan. Bởi vậy, sau khi đi vào cơ thể, nó liền cải tổ lại kinh mạch và xương cốt cho anh ấy. Cứ thế, thời gian trôi qua, thân thể Tiêu Viêm đang trải qua sự lột xác vô cùng mạnh mẽ, kinh mạch và xương cốt giờ đây đã vững chắc hơn rất nhiều. Và cũng trong lúc đó, ở bên ngoài, một bức tượng đã được dựng lên. Nhìn qua, bức tượng này giống với Tiêu Viêm y đúc. Còn ở tại Bản Môn, sau khi Tiêu Viêm mất tích, đám người Tử Nghiên cùng Lâm Diễm, bọn họ đã trở thành thành phần chủ chốt ở đây. Tựa hồ nhờ có sự có mặt của cường giả nội viện tọa trấn, Bản Môn giờ đây đã nhộn nhịp hơn rất nhiều, song người cũng không ngừng qua đi. Thời gian trôi đi, Tiêu Viêm cuối cùng cũng tỉnh táo lại. Lúc này đây, anh ấy vô cùng vui sướng bởi vì mình vẫn còn sống. Chẳng những vậy, anh ấy còn cảm nhận được cả bên trong và bên ngoài, mọi thứ dường như đã hoàn toàn lột xác. Thậm chí, ở bên trong cơ thể, ngay giữa trung tâm của kinh mạch lại xuất hiện một đốm lửa trắng. Tựa hồ, ngay cả Vẫn Lạc Tâm Viêm cũng bị nó áp chế. Tuy vậy, sau khi kiểm tra kinh mạch một chút, Tiêu Viêm kinh ngạc phát hiện đấu khí trong cơ thể lại đột nhiên biến mất, làm anh ấy sợ hãi vô cùng. Nhất thời, cảnh tượng tên phế vật năm đó lại ùa về trong tâm trí anh ấy. Đến đây TS tập 40 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.